Xin chào các bạn, xin chào mừng các bạn đến với cả Vietnam Innovator Season 3. Mình là Miro Nguyễn và mình sẽ là host của Season 3 này. Lý do vì sao Miro đã nhận lời để host một cái chương trình này là một cái chương trình này đã có một cái lịch sử rất là thú vị và rất là hay ho, và khách mời chia sẻ những câu chuyện rất là thực tế và truyền cảm hứng. Do vậy là Miro cũng sẽ cố gắng đưa ra các cái nội dung, mời các cái khách mời đặc biệt để mang cho các bạn một cái nội dung rất là tuyệt vời, rất là thú vị. Trong cái ngày đầu tiên chúng ta sẽ có một khách mời rất là đặc biệt và là sẽ nói về một cái chủ đề mà đang khá là trendy trên thị trường, đó là về crypto và blockchain. Hôm nay đến với Miro thì sẽ có bạn Chris Trần, hiện nay là CEO và founder của Farm Central, đồng thời cũng là CEO của quỹ khởi nghiệp quốc gia. Và hôm nay đến đây chia sẻ với tất cả các bạn về cái crypto là gì, blockchain là gì và tại sao là chúng ta lại có một cái sự quan tâm lớn như vậy. Xin chào Chris đã đến với chương trình Vietnam Innovator mùa 3. Cảm ơn Miro vì lời mời và cũng rất là cảm ơn các khán giả đã dành ít thời gian để xem cái buổi ngày hôm nay. Với lại có một chút xíu cho chú thích với anh Miro là Chris hiện giờ đang là co-founder của Farm Central. Ngày xưa đúng là lúc đầu là có làm CEO nhưng mà sau đó thì mình có rút ra khỏi câu chuyện về vận hành và giữ vai trò là co-founder. Còn ở bên Quỹ Khởi nghiệp Quốc gia Việt Nam thì title chính xác là Managing Director, là giám đốc điều hành. Ok, thế thì có thể Chris chia sẻ một chút là coi như là hôm nay chúng ta sẽ có những khán giả mà chưa hiểu gì về crypto, chưa hiểu gì về blockchain. Tuy nhiên là cái topic này hoặc là cái chủ đề này nó đang xuất hiện ở trên các báo chí rồi các cái kênh truyền thông rất là nhiều. Thế thì Chris có thể là làm sao cho mọi người hiểu hơn về crypto là gì, blockchain là gì đối với cả những người mà không có background công nghệ, không có background kỹ thuật, thì có thể Chris chia sẻ thêm. Chắc là trước khi đi vào crypto là gì thì chắc là Chris sẽ xin dừng lại ở cái blockchain là gì trước, bởi vì blockchain nó là một cái công nghệ giống như là công nghệ nền tảng và công nghệ mẹ của cái crypto. Thì crypto nó là một trong những cái sản phẩm rất là nổi tiếng của blockchain. Vẫn có rất là nhiều người ta nhầm lẫn giữa crypto và cả blockchain, hai cái là một luôn. Nhưng thực ra hai cái không có phải là một, mà thực ra là crypto nó là một tập hợp con của nguyên cái tập hợp mẹ là công nghệ blockchain. Thì công nghệ blockchain mọi người có thể hiểu nó là một cái công nghệ dùng để lưu trữ thông tin trong một cái hộp, trong một cái đồng xu hay trong một cái hình dạng nào đó mà tất cả mọi người đều tưởng tượng đều có thể là phù hợp hết. Thì trong cái câu chuyện mà crypto ấy, thì nó là một cái khối có lưu trữ thông tin, và ở trong cái thông tin đó đang chứa đựng một cái loại giá trị mang tính chất tiền tệ, thì mình có là crypto. Thì khi mà một cái vật thể mà mọi người hay thường nghe cái chữ là token á, thì cái token đó khi mà nó sử dụng cho mục đích thanh toán, nó di chuyển chỗ này qua chỗ kia chỗ nọ, thì nó trở thành công nghệ là công nghệ crypto. Còn nếu mà cái lưu trữ thông tin đó được ứng dụng và sử dụng cho một số các cái mục đích khác, thì chúng ta lại có những cái sản phẩm công nghệ nó tương đối là nó truyền thống hơn. Ví dụ như là công nghệ truy xuất nguồn gốc, ví dụ như là công nghệ KYC. Đấy, thì trong hai cái công nghệ mà Chris vừa mới nói với anh Miro đó thì nó đâu có giá trị tiền tệ trong đó, hoàn toàn ở trong đó công nghệ blockchain nó sẽ giữ cái vai trò là bảo bọc và bảo vệ và lưu trữ thông tin đó, lưu trữ thông tin về nguồn gốc của sản phẩm này, lưu trữ thông tin về định danh của một người dùng này đó, ví dụ như vậy. Thì đó là công nghệ blockchain. Còn crypto là gì? Crypto thì nguyên cái tên đầy đủ của nó là cryptocurrency. Thì ở Việt Nam chúng ta thường hay biết nó qua những cái tên ví dụ như là tiền mã hóa này, rồi tiền ảo này, rồi tiền kỹ thuật số. Nhưng mà chắc là Chris sẽ xin phép sử dụng là tiền mã hóa đi, bởi vì một số các cái kênh truyền thông mình vẫn hay sử dụng là tiền ảo, và chính cái chữ tiền ảo đó đôi khi nó lại khiến cho mọi người có những cái hiểu chưa hoàn toàn đúng lắm về crypto, là bởi vì tiền này nó không ảo một chút xíu nào cả. Thì tiền mã hóa là một trong những sản phẩm thành công nhất của công nghệ blockchain. Thì ở trong những cái token mà gọi là công nghệ blockchain nó tạo nên, ở bên trong nó chứa đựng giá trị về tiền tệ, đặc biệt là giá trị về tiền tệ. Thì khi mà mọi người sử dụng những cái token này cho những mục đích mua bán, rồi mục đích đầu tư, rồi mục đích trao đổi hàng hóa với nhau á, thì nó làm đúng cái vai trò gọi là tiền mã hóa của nó. Và hiện giờ á, một trong những cái loại tiền mã hóa mà nổi tiếng nhất mà rất là nhiều người chúng ta biết đến đó là Bitcoin đó. Và gần đây nữa, nếu mà phổ biến hơn và tạo được nhiều rất là viral ở trên gọi là cộng đồng đầu tư cũng như là marketing và tất cả các thứ, đó là con Dogecoin mà anh tỷ phú Elon Musk ảnh có, chúng tôi hay dùng cái từ gọi là ảnh hay nói về nó, ảnh hay khoe về nó rồi đó. Thì đó là một cái động tác gọi là
tập trung cái sự chú ý của rất là nhiều nhà đầu tư về cái đồng gọi là Dogecoin đó. Và Dogecoin trong thời gian vừa qua cũng đã tạo rất là nhiều những cái đợt sóng về mặt giá trị và đã rất là khiến nhiều người thấy thú vị và họ cũng nhảy vào đầu tư. Chris vừa nói đến cái việc là đầu tư. Thế thì chúng ta có thể thử explore cái topic này theo cái góc độ của một doanh nghiệp chẳng hạn, và sau đấy là chúng ta có thể từ góc độ của một người nhà đầu tư cá nhân. Thì những đâu là cái chỗ mà cơ hội cho hai cái gọi là group này, và những đâu là cái rủi ro, thì có thể Chris chia sẻ từ kinh nghiệm của mình là bây giờ mình start bởi doanh nghiệp trước đi, xem là cái cơ hội của họ đang ở đâu, hoặc là những cái rủi ro tiềm ẩn nó đang nằm ở chỗ nào. Cái chắc là mình nói về rủi ro trước, bởi vì cái rủi ro thì theo Chris đánh giá là nó đang ít hơn về những cái mặt lợi mà nếu mà một doanh nghiệp họ nghiên cứu và họ tiến hành gọi là khám phá công nghệ blockchain và crypto, thì nếu họ không tham gia vào cái trận đấu gọi là trận đấu công nghệ có liên quan tới crypto và blockchain á, thì cái rủi ro lớn nhất của họ là họ bị đứng ngoài một cái trận đấu mà theo Chris đánh giá là một xu hướng gần như là hơi không chối cãi được, có nghĩa là nó sắp xảy ra rồi, và chút nữa Chris sẽ dẫn chứng một số cái câu chuyện ở Việt Nam và cả thế giới luôn. Còn cái lợi của các doanh nghiệp khi mà gọi là nghiên cứu và đi vào những cái trục công nghệ này thì cái lợi ích của nó thì rất là nhiều, và chắc là cũng có rất là nhiều các cái diễn giả cũng đã chia sẻ với lại show của mình ở những cái segment trước á. Thì thực sự blockchain nó giúp cho các doanh nghiệp truyền thống khai phá thêm một số các cái trục sản phẩm chưa hề tồn tại, và thứ hai nữa là nó cũng sẽ giúp cho các cái doanh nghiệp này thay đổi và gọi là phân mảnh những cái sản phẩm hiện họ đang có đó xuống những cái tầng mà trước đây với những công nghệ cũ họ không làm được cái chuyện đó. Một cái ví dụ cụ thể là ví dụ như là chúng ta đã khá là quen thuộc với là cái câu chuyện gọi là đầu tư bất động sản, rồi đầu tư cổ phiếu, trái phiếu. Chắc là chưa bao giờ anh Miro có nghe là bạn anh Miro rủ anh Miro là đầu tư với mình 1/10 cái nhà, 1/3 cái cổ phiếu. Mình chưa nghe bao giờ hết. Thì rất là nhiều các cái độc giả, khán giả đôi khi mà nghe tới cái gọi là mua 1/10 cái nhà, 1/3 cái cổ phiếu, thì họ sẽ có một cái câu hỏi ngay lập tức thôi là làm sao có thể làm được cái chuyện đó, đứng về góc độ về kỹ thuật, đứng về góc độ về gọi là sản phẩm. Thì blockchain chính là một trong những cái công nghệ có thể khiến cái chuyện đó nó xảy ra một cách rất là dễ dàng, đứng về góc độ là một doanh nghiệp. Bởi vì một trong những cái khả năng lớn nhất của công nghệ blockchain đó là khả năng chia vừa nhỏ nhưng mà mức độ minh bạch và mức độ chính xác vẫn giữ được ở mức độ tuyệt đối cao nhất, chứ không phải là vì chúng ta chia nhỏ và chúng ta làm rơi rớt ở đâu đó. Thì thực sự là đứng về góc độ doanh nghiệp tóm tắt lại là blockchain thực sự nó sẽ giúp cho họ khai phá ra một số các cái góc nhìn về sản phẩm khác, và giúp cho họ tạo ra được một số các cái sản phẩm có thể tiệm cận được xuống một số các cái tầng khách hàng mà trước đó họ chưa có cơ hội họ tiếp cận được với những cái tầng khách hàng đó. Bởi vì đôi khi cái quy mô của những cái giao dịch đó nó quá bé anh Miro, có nghĩa là nó ví dụ như mua cái nhà thì anh biết nó có thể mấy tỷ, nhưng mà bây giờ mua 1/10 cái nhà, mua 1/10 cái nhà thì có thể là chúng ta sẽ vài trăm triệu hoặc 100 triệu, ví dụ như vậy. Thì nó rất là khả thi với công nghệ blockchain đứng về góc độ đó. Anh cũng rất là quan tâm đến cái phần gọi là inclusion. Thì nếu mà những cái gì mà Chris đang chia sẻ thì liệu chúng ta có thể gọi là blockchain nó cũng là một cái hình thức inclusion hay không? Hoặc là nếu mà nói về tài chính thì là bây giờ chúng ta có cơ hội đầu tư vào bất động sản, nhưng mà mình chỉ nắm một cái phần bé nào thôi. Thì liệu mình có thể nói và khẳng định đó là cái gọi là hình thức financial inclusion cho người dân, cho người dùng hay không? Chắc chắn luôn. Và thực ra cái financial inclusion nó đến từ hai phía, đứng từ góc độ của em quan sát. Thứ nhất là đứng về từ góc độ doanh nghiệp, là khi mà anh giải quyết được cái bài toán financial inclusion, có nghĩa là anh đang tiếp cận được xuống một cái tập khách hàng mà vốn dĩ trước đó anh chưa có khả năng anh serve, đúng không? Chưa có khả năng anh giải quyết cái bài toán của họ. Còn đứng ở góc độ người dùng cuối khi mà họ có thể mua được những cái sản phẩm mà trước đây họ chưa bao giờ có thể mua để họ giải quyết cái bài toán financial inclusion của họ, cũng có nghĩa là bây giờ đã bắt đầu có những cái sản phẩm mà nó phù hợp hơn với tôi. Đứng ở trong cái câu chuyện này financial inclusion thì em nghĩ là đứng ở góc độ người dùng cuối thì họ quan sát cái góc độ đó. Còn đứng góc độ về doanh nghiệp là thực sự là tôi đã giải quyết một cái nhu cầu cụ thể của một cái tầng lớp khách hàng cụ thể mà trước đó tôi chưa có cơ hội giải quyết. Và chắc chắn luôn là với công nghệ blockchain thì như anh nói là thực sự là em nghĩ là nó có thể giải quyết được cái bài toán đó. Một cái ví dụ khá là thú vị mà sắp tới em nghĩ là chúng ta sẽ thấy nó nhiều hơn, đó là hình thức là
đưa vàng và một số các cái loại kim loại quý lên trên công nghệ blockchain. Thì giống như anh Miro cũng biết là hiện giờ ở ngoài, nếu mà anh em mình đi mua vàng, cái đơn vị mà vàng mà nhỏ nhất anh em mình có thể mua được là một chỉ vàng là rơi vào đâu đó là 4-5 triệu, hoặc là đỉnh cao nhất là khoảng 6 triệu đi, ví dụ như vậy. Thì không phải ai cũng có thể là gọi là mua liền một chỉ vàng được, với điều kiện là họ phải có liền ở trong tay, ví dụ như 5 triệu đồng. Tuy nhiên với cái công nghệ blockchain mà chúng ta đưa vàng lên trên công nghệ blockchain á, thì anh có thể tưởng tượng ra là chúng ta có thể chia nhỏ cái 5 triệu đồng của một chỉ vàng đó ra thành 100 phần khác nhau. Thế thì mỗi một cái phần 100 miếng vàng đó, với công nghệ blockchain thì anh chỉ cần bỏ ra vài trăm nghìn hoặc là vài chục nghìn là anh đã có thể tích lũy qua mỗi ngày được rồi. Mà anh biết đó, thì đầu tư vào vàng và tích trữ vàng là luôn là một trong những cái thói quen đầu tư gọi là rất là xa xưa của không phải người Việt Nam không nữa, mà của người châu Á nói chung. Thực sự nó sẽ là một cái công cụ đầu tư gọi là khá là hữu hiệu cho một số các cái tầng lớp người dân nhất định. Và nếu mà họ chưa hiểu về cổ phiếu, họ chưa hiểu về bất động sản, thì chúng ta có ngay vàng là một cái mà họ có thể hiểu ngay lập tức được liền. Và cái hay một chỗ là cái phần 100 của họ, giá trị của cái 1/100 đó nó cũng biến động theo cái gọi là cái giá vàng mà gọi là vàng nguyên ở ngoài thị trường. Một chỉ nó di chuyển như thế nào, một lượng nó di chuyển như thế nào, thì cái 1/100 này nó cũng di chuyển theo cái tỷ lệ thuận hoặc tỷ lệ gọi là giống y chang như là ở ngoài thị trường thôi. Có vẻ là cái bài toán này đã giải quyết được một cái gọi là cái vấn đề của một số đông người. Thế thì bây giờ nói về thị trường Việt Nam và nói về cái độ sẵn sàng của khung pháp luật, thì liệu nó có ảnh hưởng gì hay không, hay là liệu cái khung pháp luật ở Việt Nam nó đã cho phép chúng ta đã đầu tư kiểu như vậy chưa? Câu trả lời ngắn trước của em là có nghĩa là hiện giờ ở trên thị trường đang có một số các cái sản phẩm là đã giúp cho nhà đầu tư họ có cơ hội đầu tư vào những cái gọi là khoản đầu tư phân mảnh nhỏ như là FinHay này, như là Infina này. Còn nếu mà nói về sản phẩm vàng á, thì chúng ta có vàng của Doji. Hiện giờ đó chỉ với vài trăm nghìn là anh đã có thể mua được một cái tỷ lệ vàng với vàng Doji. Tuy nhiên theo như em hiểu là hiện giờ vàng của Doji là chưa có đưa lên trên blockchain. Và chút nữa em sẽ giải thích luôn là vì sao có thể là họ cũng chưa cần đưa lên blockchain ở tại thời điểm hiện tại. Tuy nhiên á, là cái câu chuyện là đầu tư phân mảnh vào những cái gọi là tài sản mà vốn dĩ mình phải mua một khối nguyên á, là bây giờ nó đã xảy ra rồi. Vàng em thấy cũng có, cổ phiếu em thấy cũng có, trái phiếu em thấy cũng có. Thì một trong những cái cách thức mà những cái đơn vị mà tech này họ làm á, là họ đi cùng với lại một số các cái đơn vị doanh nghiệp có được phép hoạt động ở những lĩnh vực đó. Ví dụ như nếu em không nhầm là FinHay thì là đi với lại chứng khoán Thiên Việt, Infina thì đi với lại chứng khoán ACB, em ví dụ như vậy. Tại vì những cái đơn vị đó họ mới có tính năng gọi là môi giới và đầu tư chứng khoán trái phiếu đó. Còn Doji thì bản thân họ đã là một đơn vị bán vàng từ trước đến giờ rồi. Nên là thay vì anh bán nguyên một cái khối lượng vàng to như thế này thì tôi bán một cái khối lượng vàng nhỏ xíu như thế này thôi. Thế thì chúng ta cứ có thể là tập trung trước vào cái doanh nghiệp trước, và sau đấy sẽ chuyển sang cá nhân, và chắc là sẽ có rất là nhiều các bạn sẽ quan tâm đến cái phần đó. Thế thì nói về cái phần doanh nghiệp và các cái lĩnh vực mà đang áp dụng cái blockchain trong cái gọi là cái operation hàng ngày của mình, thì cũng có nghe đến bất động sản này, có nghe đến các cái gọi là tài chính này, và có nghe đến đá quý rồi. Thế thì theo cái observation, theo cái quan sát của Chris, thì trên thị trường Việt Nam trong thời gian gần hoặc trong thời gian tương lai gần đây thì chúng ta sẽ có thể là hưởng thụ hoặc là có thể là experience những cái gọi là cái đột phá từ những cái lĩnh vực nào, và tại sao lại lĩnh vực đó? Em nghĩ là một trong những cái thị trường mà nó sẽ sớm đạt được một cái độ gọi là tương đối là chín mùi hơn là một số các cái thị trường khác. Nếu mà nói về cái câu chuyện mà đầu tư mà có yếu tố công nghệ blockchain ở trong đó, thì chắc chắn là đi đầu ở thị trường Việt Nam mình nó vẫn là bất động sản ha. Theo cái quan sát của em ở trên thị trường thì các doanh nghiệp rất là lớn về bất động sản cũng giống như những hệ sinh thái rất là to và có mảng kinh doanh bất động sản ở trong đó, họ đều cũng đã có rục rịch những cái sự chuẩn bị trong cái câu chuyện là làm sao để đưa blockchain, làm sao để đưa cái chuyện gọi là token hóa, mã hóa những cái quỹ đất, những cái gọi là bất động sản nghỉ dưỡng và thậm chí là cả timeshare của họ lên trên công nghệ blockchain. Cái thứ hai là quay lại câu hỏi của anh Miro, thì em nghĩ là lĩnh vực giải trí và entertainment sẽ là một trong những cái lĩnh vực phải nói là nó khá là thú vị dành cho cái gọi là công nghệ blockchain, và nó vừa có mang yếu tố gọi là trải nghiệm và gọi là giống như Miro nói, mà nó vừa lại có yếu tố đầu tư trong đó. Chắc là em sẽ xin phép sử dụng Farm Central, cái dự án mà em co-found để làm một cái ví dụ là làm sao nó giúp cho
thị trường hoặc thậm chí cái business của tụi em á, mình onboard thêm rất là nhiều, mình thu hút hơn rất là nhiều các cái người dùng mới. Thì cái góc tiếp cận ban đầu của Farm Central là Farm Central, chữ Farm nó viết tắt cho 3 chữ là Film, Artist và Music, là 3 cái thành tố đại diện lớn nhất cho cái entertainment. Tuy nhiên thật ra sau này thì Farm Central lại có đụng thêm một cái lát cắt về product thứ 3, thứ 4 rất là hot, đó là game. Chút nữa em sẽ chia sẻ luôn. Thì cái định hướng của Farm Central đang đi tới sẽ biến thành là một cái metaverse portal, nghĩa là một cái cổng để giúp cho mọi người bước vào một cái không gian vũ trụ ảo. Thì cái không gian vũ trụ ảo này nó sẽ mang dáng dấp gọi là đầu tư này, nó sẽ mang dáng dấp về trải nghiệm, về dịch vụ giải trí, nó sẽ là mang lại cái sự tương tác giữa một cái KOL, một cái người ca sĩ, một cái người diễn viên với lại cái cộng đồng fan của họ. Hiện giờ tất cả những cái mà gọi là thành tố mà em mới vừa mô tả thì Farm Central đã hoàn thành xong. Thứ nhất là cái yếu tố về không phải xong mà là tương đối là một số các cái feature đầu tiên của cái lát cắt đầu tiên, đó là về góc độ về đầu tư. Thì nói cho mọi người dễ hiểu là ví dụ như là năm 2020 thực ra thị trường phim của chúng ta có một bộ phim rất là hot, đó là phim Bố Già. Thì nếu mà đứng ở góc độ là một sản phẩm đầu tư thì ai đầu tư vào phim Bố Già $1 thì hiện giờ đã lấy ra được khoảng là $20. Có nghĩa là đứng ở góc độ là một sản phẩm đầu tư á, đó là một cái sản phẩm đầu tư đang có tỷ lệ lời là 20 lần, em ví dụ như vậy. Tuy nhiên cái cách vận hành của thị trường phim trước khi có công nghệ blockchain á, là gần như là tôi không thể mời anh Miro, tôi không thể mời bạn này bạn kia vào đầu tư cái phim được, bởi vì cái quá trình gọi là paperwork, cái giấy tờ để mà gom vốn, để mà gọi vốn của tất cả mọi người nó quá phức tạp đi, và họ cũng không thấy được cái lợi của cái việc gọi là có nhiều nhà đầu tư cùng nhảy vào đầu tư của một bộ phim, em ví dụ như vậy. Đó thì đó là một trong những cái lát cắt tiếp cận đầu tiên của Farm Central. Thì Farm Central giải quyết cái bài toán gì? Farm Central giải quyết cái bài toán không phải chỉ cho các bộ phim không, mà là cho các bài hát này, ca sĩ này, và thậm chí là những cái dự án game đang tìm cách gọi là gọi vốn cho những cái dự án của họ. Và họ ngay lập tức thông qua cái Farm Central họ giải quyết được 2 bài toán. Thứ nhất là họ giải quyết được bài toán về tiền, có nghĩa là ngay lập tức tôi có đầu tư của tiền vào. Cái bài toán thứ hai là ngay lập tức họ kêu gọi được một cái số lượng gọi là người yêu mến, gọi là follower, gọi là cộng đồng tham gia vào cái dự án của họ ngay từ một thời gian rất là sớm. Thì cái yếu tố cộng đồng và cái yếu tố fan này nè, nó rất là quan trọng cho rất là nhiều các dự án. Hầu như tất cả các dự án entertainment đều cần phải có người xem, phải có người follow, phải có người gọi là share feeling về những cái dự án như vậy. Một mũi tên bắn 2 con nhạn, em ví dụ như vậy. Thì Farm Central ngay lập tức sẽ có thể giúp cho các cái dự án này họ tiệm cận được với cái những cái mà họ mong muốn ngay lập tức. Và nói một chút xíu về góc độ về câu chuyện về fan á, nó sẽ có một cái rất là hay là thông qua cái công nghệ blockchain này, thông qua cái cách gọi vốn như thế này này, những cái KOL, những cái singer lần đầu tiên họ sẽ có một cái công cụ tương đối là rất là hiệu quả để họ có thể tương tác tốt hơn với cộng đồng fan của họ. Và nếu mà em không nhầm thì sắp tới thì Binz cũng sẽ tung ra cái NFT cho cái gọi là những cái album mới của anh ấy. Thì mọi người có thể tưởng tượng ra là một khi là anh Miro hoặc là Chris sở hữu một số các cái token này nè, thì anh sẽ đồng thời sẽ nghiễm nhiên gọi là được thụ hưởng những cái quyền lợi mà ca sĩ Binz hay là những cái ca sĩ hoặc là những cái diễn viên khác họ tung ra dành cho cái cộng đồng fan của họ. Và chính những cái đặc quyền đó nó sẽ giúp tạo một cái nền kinh tế nho nhỏ cho những cái đặc quyền đó. Ví dụ như anh Miro thấy là cái đặc quyền của mình với anh Binz đang càng lúc càng tăng giá trị lên, anh có thể chuyển nhượng cái đặc quyền đó cho một người khác. Mà chính vì là do cái đặc quyền này được xây dựng ở trên công nghệ blockchain đó, nên cái vấn đề mà anh gọi là chuyển nhượng, mua bán hoặc là trao đổi qua để lấy một cái đặc quyền khác thì cực kỳ đơn giản. Ở góc độ một nhà đầu tư cá nhân như kiểu là các bạn trẻ hoặc là các bạn mà đang có một cái thu nhập nhất định rồi và họ cũng muốn đầu tư, tham gia đầu tư, thì ngoài cái việc là có thể là bất động sản thì nó đang là một cái khoản đầu tư nó hơi to, trái phiếu, cổ phiếu các thứ thì có thể các bạn đang đầu tư rồi. Thế bây giờ nói về blockchain, nói về crypto ấy, thì cái cơ hội cho các bạn trẻ với cái thu nhập nó có thể chưa phải là quá cao nhưng mà đã có thu nhập rồi, thì Chris có thể là tư vấn, có thể là cho các bạn xem một cái hình gọi là cái bức tranh tổng thể một chút để làm sao các bạn tự tin hơn và có thể mở rộng cái portfolio đầu tư của mình. Thì những đâu là chỗ cơ hội và chỗ nào lại rủi ro? Theo Chris quan sát ở thị trường Việt Nam á, là các bạn trẻ, các nhóm các bạn trẻ lại là một trong những cái tập
theo Chris đánh giá là đang làm và đang hoạt động rất là thành công ở cái lĩnh vực gọi là crypto và blockchain mà nãy giờ anh em mình vừa nói. Nghĩa là cái khả năng tiếp cận về cơ hội và cái khả năng sàng lọc thông tin của các bạn là hiện giờ so với lại lứa của anh em mình, có nghĩa là Gen X rồi Gen Y đổ đi là đang rất là tốt. Bởi vì chắc là cũng là do một phần là các bạn đi vào thị trường và các bạn ra trường rồi các bạn bắt đầu kiếm được những cái đồng tiền đầu tiên ấy, nó cũng cùng đồng thời với lại cái xu hướng blockchain và cái xu hướng crypto nó đang gọi là đi lên. Thì nói như vậy để anh Miro có thể hình dung ra được là đối với Chris ấy, những anh em mà đi làm khoảng được từ 6-7 năm đổ lên cho đến anh em mình và cho đến những cái người mà lớn tuổi hơn á, đó mới chính là những cái tập gọi là người mà theo Chris đánh giá là cần phải quan sát và tập trung vào cái câu chuyện gọi là tiền mã hóa rồi tài sản số mà chúng ta đang nói nãy giờ. Là bởi vì đây là những cái phân khúc gọi là người gọi là tương đối là đã có kha khá gọi là về mặt thu nhập, kha khá về mặt tài sản, kha khá về mặt công việc và tất cả các thứ. Crypto và blockchain nó đang thay đổi quá nhiều thứ mà bản thân những người như chúng ta đang không biết được hết á, thì cái tập người đó mới thực sự mới chính là em theo em đánh giá là họ mới là những cái người là phải cần chú ý hơn về những cái mà sự dịch chuyển mới của cái câu chuyện gọi là đầu tư và cái xu hướng gọi là tài sản số trong thời gian sắp tới. Thì nó cũng chính là cái rủi ro mà anh Miro mới vừa hỏi, là cái rủi ro lớn nhất là cái sản phẩm công nghệ mà đặc biệt liên quan tới blockchain và crypto nó đang di chuyển với tốc độ quá nhanh đi. Và thật sự là nếu mà chúng ta không có những cái cách thức để mà join vào và quan sát và học hỏi sớm á, thì chắc cỡ 1 năm nữa thôi là mình cũng không rất là khó để cơ hội để quay lại để mà ngồi học lại từng tí như thế này. Thì em nghĩ là cái vai trò của Vietnam Innovator và anh Miro sẽ cũng là một phần rất là lớn để giải quyết những cái bài toán đó, là họ sẽ phải có những cái kênh thông tin để mà họ sàng lọc thông tin này, để họ hiểu thêm là đây là cái chỗ tôi cần phải nghiên cứu, đây là cái chỗ mà tôi cần phải tìm hiểu, đây là những cái ứng dụng mà tôi cần phải biết. Bởi vì nếu mà không biết là bạn không biết thôi. Bởi vì thực sự công nghệ blockchain nó vừa khó nhưng nó lại vừa đơn giản sau khi là bạn đã hiểu hết được những cái căn bản của nó rồi. Thì một khi đã hiểu được những cái căn bản rồi á, thì mình mới tự tin gọi là đầu tư, mình mới tự tin gọi là xuống tiền, em ví dụ như vậy. Rất là hay là Chris đã chạm đến cái việc là mình phải học hỏi, mình phải tìm hiểu. Và bây giờ thì có rất là nhiều các cái nguồn thông tin mà đa số nó sẽ là gọi là mình coi là không chính thức, tại vì nó sẽ xuất hiện ở những cái chỗ mà không phải là các kênh mình đã quen đọc hoặc là quen sử dụng. Thế bây giờ nếu mà Chris mà có thể là advice cho một cá nhân là trước khi tham gia vào cái thị trường này, chúng ta cần sẽ tìm hiểu cái gì, tìm hiểu ở đâu, và có thể là khi mà tham gia rồi thì chắc chắn là mình sẽ gặp một số các cái vấn đề, một số các cái vấp ngã. Thì Chris là người có rất là nhiều kinh nghiệm thì có thể chia sẻ trước cho các bạn là thôi có thể đi đường khác để đỡ bị vấp. Thì Chris chia sẻ thêm một chút chi tiết cho các bạn hiểu. Chris cũng có khá là nhiều các cái chia sẻ, và thực ra là ở các cái buổi chia sẻ khác nhau thì Chris luôn có mong đợi là sẽ được chia sẻ cái phần này cho với các bạn trẻ và những cái người mà gọi là họ có nhu cầu tìm hiểu thêm về công nghệ blockchain cũng như crypto. Là giống như Chris vừa có mới nói là tuy là cái công nghệ này nó sẽ đơn giản sau khi bạn đã hiểu nó rồi, tuy nhiên thì mình phải đến được cái bước là mình hiểu nó trước cái đã. Thì một trong những cái mà việc mình phải làm đầu tiên đó là mình phải thực sự là bỏ công bỏ sức để mà mình tìm hiểu về những cái gọi là những cái rất là nền tảng của công nghệ blockchain, nó hoạt động như thế nào, đâu là cái cách lưu trữ, đâu là cái cách tạo tài khoản, đâu là những cái cách gọi là lưu trữ password tốt nhất. Thì nó cũng hơi giống như là chúng ta đi ra tài khoản ngân hàng để mà chúng ta đi mở ngân hàng vậy đó. Là nếu mà một khi bạn đã quên cái password của bạn á, thì bạn sẽ không sử dụng được cái thẻ đó cho đến lúc nào bạn đi ra ngân hàng và bạn yêu cầu bạn thay đổi lại. Tuy nhiên á, ở trong cái thế giới blockchain thì là chúng ta lại không có một cái ngân hàng đó để mà giải quyết cái gọi là cái khúc mắc của bạn ở lúc đó. Có nghĩa là sao? Khi bạn khởi tạo ra một cái tài khoản và những cái password mà đi cho cái tài khoản đó, bạn là người hoàn toàn chịu trách nhiệm chính cho cái tài khoản đó, em ví dụ như vậy. Và nói nôm na là nếu mà mình mất cái password đó là mình mất trắng luôn cái tài khoản đó luôn. Thì đó, nó vừa có cái độ phức tạp nhưng mà nó lại vừa có cái độ gọi là rủi ro cực kỳ cao, cả hai luôn. Nên nó là tất cả mọi người phải tìm hiểu ở chỗ đó. Rồi sau khi tìm hiểu về mặt gọi là nền tảng của công nghệ xong thì
Chris hy vọng là mọi người lại tiếp tục gọi là hiểu thêm một chút xíu về những cái góc độ về ứng dụng của công nghệ blockchain trước cái đã. Là ví dụ như blockchain sẽ hoạt động như thế nào ở trong cái lĩnh vực y tế này, hoạt động như thế nào trong lĩnh vực tài chính này. Hầu hết là chúng ta sẽ thấy rất là nhiều các thông tin về lĩnh vực tài chính. Rồi blockchain trong lĩnh vực logistics thì sẽ hoạt động như thế nào. Đó, vân vân và vân vân. Và cái cách học tốt nhất ở trong cái ví dụ số 2 này là hãy lựa cái trục ngành mà mình giỏi nhất, cái trục ngành mà mình rành nhất. Ví dụ như Chris biết là anh Miro là đến từ ví dụ như là cái vertical là làm về tư vấn chuyển đổi số đi, thì bản thân blockchain ở trong cái câu chuyện gọi là chuyển đổi số nó lại có một số các ứng dụng rất là hay. Thì vốn dĩ là anh Miro đã tiếp xúc với những cái vấn đề, những cái pain point này nó đã rất là nhiều rồi. Thì khi mà anh tìm hiểu công nghệ blockchain trong cái lĩnh vực đó, anh sẽ kết nối cái góc độ về ý tưởng và cái vấn đề nó rất là nhanh. Và khi mà mình giải quyết được cái bài toán là ý tưởng và vấn đề, mình sẽ hiểu được về cái công nghệ nó rất là nhanh. Nó cũng tương tự với lại cái câu chuyện là những cái người hoạt động trong lĩnh vực logistics, khi mà họ tìm hiểu cái vấn đề của logistics và blockchain làm sao giải quyết được những cái vấn đề đó trong logistics, họ cũng sẽ hiểu nhanh hơn. Là thay vì ví dụ như là bây giờ em lại đưa anh một cái tài liệu gọi là blockchain trong tài chính, trong khi anh lại hoạt động ở một cái lĩnh vực khác, thì nó rất là khó hiểu ở cái chỗ đó. Thì sau khi anh hiểu cái đó xong rồi mình mới đi tới cái bước cuối cùng, có nghĩa là xu hướng đầu tư ở trong công nghệ blockchain, ở trong crypto là cái gì. Bởi vì khi mình đã hiểu được cái nền tảng của công nghệ, mình hiểu được tương đối là cái bức tranh tổng thể của cái công nghệ đó có thể làm ra trong những cái trục gọi là industry khác nhau, thì mình mới tới cái bước cuối cùng, chính là lựa chọn các cái dự án, gọi là tìm hiểu thông tin về các dự án mà mình có thể đầu tư. Thì nếu mà mình không có hai cái kia thì em nói giỡn thôi, là anh nhìn vô những cái dự án mà mình có thể đầu tư được thì cũng không khác gì giống như là anh nhìn vào một đám rừng cả. Đó, thì thông tin nào cũng là thông tin thôi. Đấy, thì khi mà mình trang bị đầy đủ những cái đó rồi thì mình mới tới được cái bước số 3. Một trong những cái sai lầm lớn nhất của, em nghĩ là phải 80% của người nhà đầu tư mới trong crypto là bỏ hẳn bước 1, bỏ hẳn bước 2 và đi thẳng về bước số 3 luôn. Thì cái xác suất mà bạn lựa chọn sai và bạn đầu tư sai, em nghĩ là chắc là tới 95-98%. Nói chung là gần như chắc chắn là chỉ có từ chết tới bị thương thôi. Nói như vậy để cho mọi người sợ, để mọi người hình dung là nó là không phải là đơn giản. Bởi vì thực sự là ngay cả đối với lại những cái đơn vị gọi là hoạt động lâu năm, bản thân em, ví dụ như em ở trong cái ngành này nó cũng lâu năm, thì đâu đó khi mà mình đầu tư ở cái bước số 3 này của em này, em nghĩ là mình đầu tư và cái mức độ thành công của mình đâu đó nó rơi vào khoảng 30%, 40% là đã rất là tốt rồi. Bởi vì cái 30-40% này một khi mình đã gọi nó là thành công thì cái xác suất sinh lời và cái xác suất gọi là thành công của nó là phải cực kỳ dữ dội. Bạn có thể đầu tư vào 10 dự án, hết 9 dự án là thất bại, nhưng mà chỉ cần một dự án là nhân 10 hoặc là nhân 20 thì gần như là bạn cũng huề vốn và lời luôn, ví dụ như vậy. Nhưng mà để mà có thể tìm được một cái dự án, một cái viên ngọc quý như vậy thì em vẫn luôn giữ cái phong cách đó đối với là tất cả những người mà hỏi với em về cái câu chuyện là làm sao để đầu tư crypto, làm sao để đầu tư vào blockchain. Em vẫn yêu cầu họ phải quay về lại là làm bước số 1 và làm bước số 2. Rồi tới bước số 3 thì nếu mà cái căn bản mình nó đã đủ rồi thì khi cơ hội tới và những cái dự án tốt nó tới thì mình mới đủ sức để mình đánh giá, đứng về góc độ kỹ thuật này, đứng về góc độ đầu tư và đứng về góc độ cả gọi là lịch sử hình thành của công nghệ nữa. Ví dụ như vậy, nó rất là nhiều yếu tố. Miro cũng là một trong những người mà gọi là sinh ra lớn lên ở nước ngoài. Khi mà mới chuyển về Việt Nam thì bắt đầu thấy một cái xu hướng là rất nhiều dự án blockchain hoặc là rất là nhiều dự án GameFi bắt đầu đang sinh ra từ Việt Nam. Và Việt Nam cũng đang, các cái dự án đấy đang giữ một cái vị trí khá là tốt ở trong các cái bảng xếp hạng của khu vực hoặc là thế giới. Thế thì lý do tại sao lại là Việt Nam, mà tại sao lại là các cái dự án của Việt Nam, của người Việt Nam làm? Câu hỏi rất là thú vị, và thực ra đó là một cái điểm cực kỳ gọi là độc đáo của thị trường Việt Nam, đứng từ nhiều góc độ. Em sẽ chia sẻ góc độ thứ nhất là đứng về góc độ về con người và đứng về góc độ về thị trường đầu tư ở Việt Nam trước cái đã. Là thực ra từ thời gọi là đời đầu của những cái làn sóng gọi là ICO năm 2017, 2018 là thị trường Việt Nam đã là một trong những gọi là
tay chơi gọi là rất là máu mặt và mới nổi, nhưng mà rất là máu mặt từ những ngày đó rồi, về cái độ gọi là độ năng động, về cái độ gọi là xông pha vào những cái cơ hội như vậy. Thì nó đi ra từ một cái đặc thù và một cái đặc điểm em cũng có một cái cơ hội quan sát rất là kỹ, bởi vì em cũng có cái thời gian công tác ở nhiều cái quốc gia khác nhau. Thì vốn dĩ là người Việt Nam của mình có máu gọi là máu đầu tư rất là cao, mà thực ra nói máu đầu tư cũng được, nhưng mà nếu mà dân dã hơn một chút xíu thì chúng ta có thể nói là máu hơi cờ bạc một chút xíu. Bởi vì khi mà đầu tư mà 10 con mà hết 9 con thua mà chỉ thắng một con rồi thì thực ra nghe nó cũng giống cờ bạc thật, là bởi vì là cái sự đào thải và cái tốc độ tăng trưởng của thị trường crypto nó quá cao. Là cái yếu tố thứ nhất là về mặt con người, về mặt xã hội. Cái yếu tố thứ hai là Việt Nam đang dần dần trở thành một cái thị trường phải nói là cũng có rất là có tiếng nói ở thị trường crypto, và cũng giống như là thị trường gọi là tạo ra các cái sản phẩm ở trên blockchain, là bởi vì có hai yếu tố. Thứ nhất khi mà nói về game thì vốn dĩ là thị trường Việt Nam trước khi có câu chuyện về blockchain là đã là một trong những cái thị trường tương đối là sản xuất ra game cũng khá là tốt. Chúng ta thỉnh thoảng chúng ta lại có những cái con game rất là đột phá về mặt tư duy, rất là đột phá về mặt gọi là game plan và về mặt thiết kế. Ví dụ như là ngày xưa thì mình có Flappy Bird đó, rồi gần đây thì bản thân là Axie Infinity là một dự án đến từ Việt Nam, nhưng là đứng trên đấu trường game của game gọi là GameFi trên blockchain ở trên thế giới, là thực sự là một anh cả rất là lớn ở trên thị trường. Kể xa một chút xíu nữa, bản thân Vinagame của chúng ta là một unicorn đầu tiên của Việt Nam, là cũng có một cái background đến từ cái câu chuyện gọi là build game, và từ cái câu chuyện build game nó mới dẫn ra những cái chuyện khác. Bản thân thị trường Việt Nam đã là một thị trường rất là có tiếng về cái câu chuyện gọi là sản xuất ra các cái tựa game và những cái trò chơi gọi là tương đối là bắt mắt. Và cái yếu tố còn lại là một cái yếu tố thực sự, đó là một cái ưu đãi của ông trời dành cho đất nước Việt Nam, đó là cái nguồn cung về các cái bạn gọi là tài năng về developer, đứng về góc độ về tech ở Việt Nam là một trong những cái thị trường phải nói là dẫn đầu của khu vực. Em nghĩ nếu mà ở châu Á thì chúng ta chỉ thua mỗi Trung Quốc và Ấn Độ thôi. Em hay nói với lại tất cả các nhà đầu tư nước ngoài là nếu mà nói về độ ngon, bổ và rẻ thì không ai qua Việt Nam cả. Có nghĩa là nếu mà xét chi phí trên một bạn developer cho một dự án tốt thì Việt Nam đối với em là chắc là sẽ đứng đầu. Tuy nhiên thì nếu mà nói về chất lượng về độ sâu và độ xuất sắc thì nhìn chung thì Trung Quốc và Ấn Độ họ vẫn có một số các cái kỹ sư xuất sắc hơn chúng ta. Đó, nhưng mà nếu mà nói về độ ngon, bổ, rẻ thì Việt Nam mình là đối với em là số 1. Đấy, thì khi mà mình vừa có cái yếu tố gọi là bản thân thị trường họ mong muốn có những cái cơ hội đầu tư tốt hơn, rồi bản thân cái thị trường đã có lịch sử gọi là hình thành những dự án có yếu tố sẽ đem lại giá trị về mặt đầu tư, và cuối cùng nữa là chúng ta có những người đi xây được những cái dự án đó, thì 3 yếu tố gọi là thuận lợi đó nó cộng lại nó là sản sinh ra một cái thị trường Việt Nam là cực kỳ gọi là giàu cơ hội, đứng về góc độ gọi là sản sinh ra dự án, đứng từ góc độ là có những cơ hội tốt để đầu tư, và bản thân thị trường quốc tế họ cũng biết được cái chuyện đó chứ không phải không. Anh cũng có xem một cái báo cáo của Google, thì các cái từ khóa mà được tìm nhiều nhất trong năm ngoái thì nó sẽ xuất hiện là blockchain, crypto. Nhưng mà trong năm nay thì đầu năm nay thì có vẻ như là các cái từ khóa đấy bắt đầu nó giảm xuống rồi, và bây giờ nó thay bởi các cái từ khóa khác. Thì liệu đây có phải là một cái xu hướng là giảm cái độ quan tâm đến cái lĩnh vực này hay không? Và cái tương lai của các bạn trẻ, các nhà đầu tư, các cái doanh nghiệp, liệu Việt Nam nó có tiềm năng như vậy hay không? Thực ra em nhìn vào cái gọi là cái từ khóa đó nó đi xuống, thực ra nó là một dấu hiệu tốt nha. Tốt ở đây là vì có vẻ như là những cái người gọi là họ có nhu cầu tìm hiểu, họ có mong muốn tìm hiểu, họ đã bắt đầu vượt qua được những cái kiến thức tương đối gọi là căn bản nhất. Là ví dụ như những cái từ khóa như là blockchain và crypto, giống như cái giới thiệu đầu tiên của anh Miro trong cái segment hôm nay mình làm về đó là hai cái từ khóa cực kỳ căn bản của cái công nghệ mới này. Tuy nhiên là đằng sau blockchain, đằng sau crypto nó còn hằng hà sa số những cái trục gọi là vertical nó rất là khác nhau. Có vẻ như năm nay là những cái người gọi là họ nghiên cứu, họ tìm hiểu, họ bắt đầu đã tự đào sâu vào những cái từ khóa nó xa hơn, nó sâu hơn, tương đối nó sâu hơn của công nghệ blockchain. Ví dụ như là anh sẽ thấy là có metaverse này,
có GameFi này, có SocialFi này, rồi có cả luôn là tokenized investment đó, ví dụ như vậy. Web 3 nữa, không thể bỏ qua Web 3 ví dụ như vậy. Thì khi mà những nhà đầu tư giống như hồi nãy anh em mình nói vào đó, có bước 1, bước 2, bước 3, thì sau khi họ đi tới cái bước 3 xong rồi, họ sẽ bắt đầu họ đào sâu vào một số các cái vertical mà họ nghĩ là sẽ có cơ hội, hoặc là nó phù hợp với lại những cái gọi là tìm hiểu có liên quan tới yếu tố công việc của họ, thì họ sẽ đào sâu vào. Ví dụ như họ đào sâu vào Metaverse, họ đào sâu vào Web 3, họ đào sâu về digital asset, em ví dụ như vậy. Thì họ bắt đầu họ vượt qua khỏi những cái chung mà anh em mình đang vẫn khuyên họ là tìm hiểu ở bước 1, bước 2 hồi nãy đó. Cảm ơn Chris đã chia sẻ. Thật ra là cuối cùng cái chỉ số, cái báo cáo đấy nó lại tích cực. Chris thì tham gia vào rất là nhiều các cái dự án khác nhau, và có thể là có một số các cái insight mà sắp tới thị trường sẽ được experience, hoặc là được gọi là trải nghiệm một cái gì đó mới. Thì liệu Chris có thể chia sẻ và hé lộ một số thứ có thể experience trong thời gian tới hay không? Chris sẽ chia sẻ một số các cái quan sát, nó sẽ tương đối là nó cũng có thể là nó hơi ngẫu nhiên một chút xíu, nhưng là một số các cái xu hướng nó cũng khá là thú vị để mà mọi người có thể tìm hiểu thêm. Thứ nhất á, là xu hướng gọi là dịch chuyển của rất nhiều các cái gọi là vật chất ở đời thật lên trên gọi là cái nền tảng gọi là vũ trụ ảo thông qua cái công nghệ là NFT. Thì sắp tới anh Miros và các khán giả sẽ quan sát được càng lúc càng nhiều hơn những cái doanh nghiệp truyền thống, họ sẽ tung ra những cái campaign, họ sẽ tung ra những cái dự án có yếu tố NFT ở trong đó. Và cái NFT này nó sẽ thể hiện những cái sản phẩm mà vốn dĩ họ đã bán ở bên ngoài, hoặc là những cái NFT này nó sẽ thể hiện những cái đặc quyền mà họ đang gọi là muốn đưa cho người trải nghiệm sử dụng và sở hữu những cái đặc quyền này. Và chính vì nó nằm ở trên cái công nghệ blockchain giống như hồi nãy Chris có chia sẻ, thì nó sẽ tạo lên một cái sự sôi động trong cái việc gọi là sử dụng này, trao đổi này, xem nó như hàng hóa cũng được. Ví dụ như tôi có cái NFT của anh Binz này, đổi lấy của anh Miro, đổi lấy một cái NFT, em ví dụ như là một cái kỳ nghỉ dưỡng một tuần của một cái tập đoàn bất động sản nào đó em đi, ví dụ như vậy đó. Thì sẽ rất là thú vị ở cái câu chuyện đó, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là một cái trend mà em đánh giá là có thể năm 2022 này nó sẽ bắt đầu á, là trend dành cho social fi. Thì anh cứ tưởng tượng giống như là những cái nền tảng gọi là xã hội á, giống như Facebook vậy đó, nhưng mà đưa lên trên blockchain để làm gì? Để là tại vì anh biết á, vốn dĩ những cái môi trường gọi là môi trường gọi là nền tảng xã hội ở trên mạng á, nó có hai yếu tố. Thứ nhất là sự tương tác, và thứ hai nữa thực ra đó là data. Thì khi mà social file nó xuất hiện thì nó sẽ giúp giải quyết một cái bài toán mà Facebook hiện giờ đang chưa làm. Có thể là họ mong muốn họ làm nhưng mà họ chưa làm. Có nghĩa là bản thân anh Miro và Chris đang là những cái người sáng tạo nội dung cho Facebook, đúng mà anh? Mình tạo status, mình share cái chỗ này, mình tạo cái follow ở chỗ kia, mình tạo sự tương tác cho một cái tập người rất là lớn đối với Facebook, em ví dụ như vậy. Nhưng hiện giờ Facebook họ đang chưa có những cái cách thức gọi là làm sao để tưởng thưởng anh em mình cho những cái sự cống hiến đó. Thì social file nó sẽ là một cái cách gọi là nó disrupt và nó thay đổi cái góc đó của những cái nền tảng mạng xã hội. Thứ nhất là đứng về góc độ về gọi là reward cái người gọi là sáng tạo ra nội dung trước cái đã, và sau đó nó còn rất là nhiều các cái feature. Cái thứ ba nữa là nó sẽ là cái metaverse. Nó sẽ phụ thuộc khá nhiều vào cái góc độ gọi là phát triển về mặt phần cứng nữa kìa, của cái công nghệ đó. Bởi vì nếu mà nói về trải nghiệm trong một cái không gian vũ trụ ảo á, thì nếu mà chỉ chơi ở trên cái điện thoại không thôi á, thì nó chả khác nào gọi là 2D cả. Thì chừng nào mà chúng ta có thể biến nó thành 3D hoặc 4D á, thì nó mới tương đối là nó mới phù hợp với lại cái chữ vũ trụ ảo. Thì hiện giờ em đang thấy có một số các cái dự án gọi là có yếu tố metaverse, họ đã lồng ghép cái câu chuyện blockchain vào ở trong đó rất là rõ. Bởi vì blockchain sẽ giúp cho những cái dự án metaverse á, nó làm được một số các cái vai trò sau, là giải quyết cái bài toán là giống như là một cái nền kinh tế số ở trong đó. Bởi vì nếu mà nó là một cái vũ trụ ảo, chúng tôi cũng vẫn phải đặt ra một cái luật chơi, chúng tôi sẽ vẫn có cái sự gọi là mua bán, trao đổi các thứ trong đó. Thì blockchain, token
đi vào ở trong cái vũ trụ ảo đó để sử dụng cho một cái mục đích gọi là mọi người tương tác với nhau về góc độ là thanh toán, về góc độ là kinh tế số ở trong đó. Rồi NFT lại là những cái loại hàng hóa ở trong cái vũ trụ ảo đó, hoặc thậm chí là NFT nó đang thể hiện ra chính cái ID của anh Miro ở trong một cái thế giới vũ trụ ảo chẳng hạn như vậy. Thì sắp tới á, nó sẽ có hàng loạt những cái xu hướng mới như vậy. Và nãy giờ nếu mà thực sự là một người chưa có tìm hiểu về công nghệ blockchain thì anh Miro sẽ nghe khá là nhiều những cái thuật ngữ khá là lạ. Đó là lý do tại sao mà hồi nãy anh em mình cũng có trao đổi là nói là mọi người cũng sẽ phải sớm và nên nghiêm túc nghiên cứu về những cái vấn đề này. Bởi vì nếu không, một năm sau đôi khi là em đã bước vào thế giới vũ trụ ảo rồi mà anh Miro vẫn còn đứng ở ngoài, thế thì cứ nói nôm na là em đi vào thế giới vũ trụ ảo, em mua hết đồ ở trong đó luôn. Lúc mà anh Miro vào thì anh Miro phải mua lại đồ của em, đúng không, với một cái giá rất là mắc. Trong khi là anh cũng có thể tìm hiểu và anh cũng có thể đi vào cái thế giới vũ trụ ảo đó cùng lúc với em. Rồi, cảm ơn Chris. Thực ra là chắc là trước khi mà chúng ta kết thúc cái buổi chia sẻ ngày hôm nay thì có thể đặt một câu hỏi vui là bây giờ tưởng tượng Vietcetera cũng là một cái kênh, cũng là có khách hàng, cũng có gọi là khán giả các thứ, thì liệu Vietcetera có áp dụng được blockchain cho cái lĩnh vực nào không, hay là liệu cái case nào đó có thể áp dụng cho Vietcetera được? Một câu hỏi xuất sắc và Chris rất là thích cái câu hỏi này. Là thực ra là câu trả lời là hoàn toàn có nha. Một cái mô hình, một cái đơn vị mà đi về media và content như là Vietcetera, bản thân cái hướng của Vietcetera đã là một cái hệ sinh thái số rất là to rồi. Thì anh Miro có thể tưởng tượng ra là mình sẽ build ra được một cái thành phố đó tên là Vietcetera. Tất cả những cái người nào mà bước lên thành phố đó và tạo ra những cái content và cung cấp những cái content đó cho Vietcetera. Tất nhiên là Vietcetera sẽ có hai cái loại content, một là được build in-house bởi các cái bạn writer của mình, hai là chúng ta cũng sẽ có rất là nhiều các cái contributor ở bên ngoài vào để contribute. Thì khi mà những cái người đó bước vào thành phố Vietcetera và tạo ra theo content, thì thông qua cái công nghệ blockchain đó, mình sẽ có những cái cơ chế để mình trả thưởng lại cho họ. Và càng nhiều người đọc, càng nhiều người xem, mình sẽ có cơ chế để các thứ, đúng không? Rồi nếu mà Chris đoán không nhầm thì sắp tới thì Vietcetera cũng sẽ có làm rất là nhiều các cái hình thức gọi là media và đứng góc độ về video. Và nó sẽ không quá xa nếu mà Vietcetera sẽ làm những cái chương trình hội thảo, hoặc là những cái concert, hoặc là những cái livestream rất là exclusive, và đứng ở trên cái góc độ về blockchain và về cả, có thể là chưa tới metaverse liền, nhưng mà đứng ở về góc độ về 2D và góc độ về livestream á, thì Vietcetera hoàn toàn có thể thiết kế một số các cái live concert hoặc là stream hoàn toàn ở trên nền tảng blockchain, và mình gọi là crowdfunding, và mình gọi là tương tác với lại tất cả những cái cộng đồng community của mình á, hoàn toàn qua yếu tố blockchain hết. Và hiện giờ để chia sẻ với Vietcetera là đã có một số các dự án làm như vậy rồi ở trên thế giới, chứ ở Việt Nam thì chưa. Nếu mà Vietcetera làm đầu tiên ở Việt Nam, và Vietcetera cũng có thể tưởng tượng ra là những cái người dùng của Vietcetera đó có thể tạo ra một cái icon hoặc là một cái pixel giống như cái bức tranh này, và nó là một cái hình ảnh đại diện của họ khi mà họ bước chân lên trên cái thế giới ảo của Vietcetera như thế này. Họ có thể đi vào cửa hàng để mua merchandise, họ cũng có thể đi qua một cái studio để họ nghe những cái radio podcast, hoặc là họ có thể đi tới một cái lounge mà sau này Vietcetera tạo ra để giúp cho các business client họ tương tác với nhau. Ví dụ như vậy, bản thân khi mình mô tả như vậy, nó đã là một cái metaverse về media cho Vietcetera rồi. Đấy. Thì thực ra Chris cũng có tư vấn một cái dự án họ làm về live music concert tên là Santorify. Thì họ tương tác, họ gọi vốn và họ gọi là broadcast tất cả mọi thứ là đi qua cái hình thức NFT hết, và tất cả mọi thứ là digital native, là tất cả content và tất cả những cái media là được sinh ra và stay lại ở trên gọi là digital platform hết, chứ không có cross ra ngoài. Ok, rất cảm ơn Chris đã chia sẻ và cũng đã đưa ra một số ý tưởng cho business model mới của Vietcetera. Rất cảm ơn Chris đã dành thời gian ngày hôm nay và chia sẻ với các bạn. Cảm ơn Chris. Cảm ơn Miro.
Office House marries German quality with functional design, resulting in a future-proof concept blending sustainability, passion, and international standards. Inspired by Bauhaus design and the minimalist Office House, it is the modern-day answer to a burgeoning city's and Gen Z's needs. A modern, efficient, inspirational space that helps attract and retain sharp workforces while increasing productivity and efficiency, thereby reducing operational expenses. Office House, the perfect solution for your modern office needs.